Shop Điện Máy xin kính chào toàn thể các anh em. Hôm nay tranh thủ sửa mấy con máy của mấy cửa hàng thì mình cũng làm mấy cái video để giới thiệu, cũng chia sẻ với các anh em, đó là một số cái bệnh thường gặp ở cái máy rửa xe gia đình này. Các anh em, nó cái bệnh đơn giản nhất mà các anh em không có thể xử lý luôn được ở nhà, chứ không phải mang ra thợ gì cả. Lần trước mình có làm một cái video thì cũng được mọi người ủng hộ rất là nhiều. Đấy, xin cảm ơn mọi người. Thì mọi người xem cái video này của mình thì nhớ hãy giúp mình là kéo dưới có chữ đăng ký, thì đăng ký giúp mình, đăng ký kênh giúp mình để ủng hộ mình, có thể các anh em có thể nhận được những video mới nhất của mình. Cũng là đôi khi lúc nào anh em có cần mua máy gì, hoặc là cần máy rửa xe, là máy xây dựng gì, thì cứ liên hệ với shop mình. Thì shop mình ở tại Hà Nội. Mình đã giới thiệu với toàn thể mọi người cái bệnh đầu tiên nó thường gặp ở cái máy rửa xe này là khi các anh em cắm điện vào này và bóp mà nước nó chảy ra gì này thôi, không được mạnh, và đồng hồ áp thì không lên. Thì để kiểm tra đầu tiên thì anh em kiểm tra ở khớp nối này, xem nó đã chắc chắn chưa, và nước nó có lên, nước nó kín chưa. Nếu mà nó hở như cái này thì chắc chắn nó đã bị. Đấy, nếu mà sau khi mình mô phỏng, mình ở những này chắc chắn vào này thì nước nó khác hẳn luôn. Đấy, nước nó sẽ tụt mạnh luôn này. Đấy, tụt mạnh luôn. Đấy. Nếu mà mình không kết cấu nó chắc chắn, nó kín cái chỗ đấy thì nước nó chỉ rỉ này thôi. Đấy, anh em thấy không? Chứng minh luôn cho anh em thấy. Và tiếp theo nếu mà các anh em kiểm tra ở chỗ này mà nó kín rồi, không có vấn đề gì, thì anh em đến kiểm tra cái súng này xem nó bị tắc gì không. Thì mình xả hết đi, tắt máy, xả hết khí đi và tháo ở đây ra, tháo ở cái đầu này ra, xem là thông giống như video lần trước là mình đã giới thiệu với mọi người, đó là cách thông của cái máy này rồi đấy. Giơ lên trời và kiểm tra xem mà nó có bị tắc không. Đấy, thì cái này là nó không tắc. Và mình kiểm tra là bằng cách nữa, đó là mình mở bật máy lên và cho nó chảy nước này. Đấy, để nước nó chảy ra này là biết là nó không bị tắc. Đấy, điểm đầu tiên. Điểm nữa là sau khi được kiểm tra lại là mình test máy là nó như xong, như thế là ok ngay, mạnh luôn đó anh em. Cái bệnh này cũng rất thường xuyên gặp ở các anh em sử dụng. Thì bên mình có bán tất cả các phụ kiện như súng và dây rửa 20m, 30m, 50m nha, và các đoạn kết nối. Thì mình quên ok rồi. Chia sẻ với anh em cái lời khuyên khi sử dụng. Thì các anh em sử dụng cái con máy này ấy, thì các anh có những anh em là dùng đến 3-4 tháng rồi vứt xó, xong là mới là mang ra sử dụng tiếp. Thì thường nó khi mở ra nó không chạy nữa, không đẩy, không lên được, áp không lên, hay là máy không chạy, thì do là nó bị kẹt khi mà các anh em dùng ấy, xong là nó bị bám bẩn hay ở trong cái bít tông này, nó sẽ bị kẹt bó bít tông, rồi là cái phớt nó bị hỏng rồi. Đấy, nên là nó không chạy được, thì các anh em phải mở ra vệ sinh nhờ. Đấy, vệ sinh sửa chữa như cái này thì thường thì mình cũng khuyên các anh em mang ra hàng nó xử lý cho nhanh, nhưng không phải các anh em mình thích tò mò thì mở cái này ra thì vệ sinh lại là lắp lại bình thường thôi, không có gì cả. Điểm tiếp theo đó là một cái bệnh nữa là khi các anh em sử dụng cái máy này thì các anh em không được nên để máy chạy không nhá. Nếu các anh em để máy chạy không mà nó hỏng cái phớt của nó, đấy, thì cũng là không được. Đấy. Và khi các anh em sử dụng súng ấy, thường những anh em dùng súng này